xưa lối cũ có tiếng tiêu, tiếng tiêu dù lòng ngắm đường xưa lối cũ có em tôi tóc xanh bay mơ màng đường chiều dịu nắng bóng em. Dòng âm ly Pioneer 7009 danh tiếng. Mẫu này mẫu âm ly danh tiếng có tên có tuổi các bác nhé. Cầu loa AB, bát chép, cân loa, lao lướt đầy đủ. Dòng này chạy 4 xò than 2 vít nên là chơi cả loa ngang được. 4 xò than 2 vít 130W, 100V. Dòng này thì nó khỏe hơn dòng 7006. 7006 thì đèn vu, còn dòng này thì đèn tia, đánh hàng bao zin luôn. Một nguồn hai tụ, 4 sò 2 vip. Nào ngờ người em xa khi xuân chưa tàn, con đò nào đây đưa em tôi vào xa vắng. Khi tôi về nghẹn ngào trong nắng, đường gặp mẹ tôi dưng dưng đứng đón con về. Nào ngờ mẹ tôi ra đi bên kia cuộc đời, không lời biết lý cuối cùng chưa. Nói chung là tiếng khá là khỏe. Chiều dài thì nó tầm khoảng 10cm, bề ngang 42, 10 hoặc 11. Mặt phay nhôm trắng tinh. Lạnh lùng tưởng bóng dáng ai in sâu trong lòng tôi. Đường xưa còn đó.